Cảm ơn các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Phạm Thành Luân. Và trong video ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng với nhau tập luyện ca khúc Hai Quê. Đây là một ca khúc rất hay và tình cảm, tuy nhiên cũng khá là khó hát. Các bạn cần phải dành cho bài hát này thật nhiều thời gian để chúng ta có thể kiên trì luyện tập từng bước một nhé. Và trước khi video bắt đầu thì các bạn đừng quên cho mình xin những lượt đăng ký để ủng hộ kênh và đón xem nhiều video tiếp theo trong thời gian tới của mình nhé. Ở bài này thì chúng ta sẽ cùng với nhau tập luyện ở gam pha thăng thứ. Đối với các bạn nữ thì các bạn nên chuyển giọng giả thanh để có thể lên được nốt cao dễ dàng hơn nhé. Chúng ta sẽ cùng bắt đầu nào. Mình sẽ hát mẫu 1-2 câu, sau đó thì chúng ta sẽ vào chi tiết nhé. Ở đoạn đầu thì chúng ta đi luôn tập chi tiết cùng nhau luôn, tại vì nó đoạn hò mà. Tôi lớn lên bờ Tam Giang nước mặn. Nào, chi tiết nào. Chúng ta luyến từ dưới lên. Mở ngang và cuối cái chữ ơ thứ hai ấy, là chúng ta sẽ phải rung. Rung thì chúng ta sẽ không rung ngay mà rung ở cuối và giảm âm lượng lại nha. Cố gắng là rung đều nhất này. Lấy hơi. Tôi lớn lên bờ Tam Giang mặn. Chữ lớn sao luyến lên này. Tôi lớn lên hai nốt. Tôi lớn lên hai cái chữ lớn và lên này thì chúng ta đều có chữ n ở cuối, là âm chúng ta cần phải đóng khi kết thúc cái từ đó nha. Mình làm lại. Luyến này. Tôi lớn lên bờ Tam Giang nước mặn. Rồi, chứ từ nước chúng ta luyến lên. Nước, nước. Có hai cái từ đổ xuống. Nước, nước mặn. Mặn thì đổ thẳng xuống thôi. Nước mặn. Rồi, mình làm lại. Các bạn đi cùng mình nha. Nào. Tôi lớn lên bờ Tam Giang nước mặn. Những chiều không mây trắng lững lờ trôi. Rồi, những nó không phải chữ những chúng ta phải hát theo dấu. Những chiều nha. Những đóng chữ ngờ. Những chiều đóng chữ u. Những chiều không đóng chữ ngờ. Những chiều không mây, mây trần, mây trần, lừng, nó giống như chữ những ấy, lừng là trôi. Trôi chúng ta đóng thẳng lên sau đó đổ xuống nha. Những chiều không mây, mây trần, lừng là trôi. Đổ xuống này. Ôn lừng lờ trôi. Đó, và giảm nha. Mình làm lại, các bạn đi cùng. Chỗ này nó hơi khó thì chúng ta đi chi tiết một chút nha. Nào. Những chiều 2 1. Những chiều không mây trăng lừng lờ trôi. Nào, rồi xuôi ngược theo dòng đời năm tháng. Nha. Nào, rồi có thể hơi cong lưỡi một tí nha. Rồi xuôi đổ xuống luôn hai nốt. Rồi xuôi ngược. Dùng. Rồi xuôi ngược theo dòng đời. Theo luyến lên. Theo dòng đời. Theo luyến lên và dòng đời thẳng thôi. Theo dòng đời năm tháng. Em các bạn liền nhá. Nào, mình làm lại này. Theo dòng đời năm tháng. Mà mình nhanh thì nó sẽ mượt hơn. Theo dòng đời năm tháng. Và
mà đóng và ngân là chữ ngờ ấy, chữ ngờ bên trên đấy nhá. Âm nó sẽ lên đây tha thắng đó, thì chúng ta bị mũi chúng ta hát được không hát được, đó là chữ ngờ chúng ta phải khép lên. Nào câu thứ ba các bạn đi cùng mình này. Rồi xuôi ngược theo dòng đời năm tháng tháng. Giảm âm lượng. Ơn quê người, ơn luyến lên, ơn quê quê, ơn quê người quê người. Giảm âm lượng. Ơn quê người mà cha nhớ nhớ luyến lên, mà cha nhớ quê luyến lên tôi nha. Nào ơn quê người lấy hơi, mà cha nhớ luyến lên, mà cha nhớ quê tôi. Thẳng luôn. Quê tôi. Xong rồi ta đổ xuống. Quê tôi. Nó không phải chữ ôi ngay đâu nha, mà chữ ô ấy. Quê tôi. Chữ y ở cuối cùng các bạn nha, thì nó mới ra được cái chữ quê tôi nha. Nào các bạn đi cùng mình câu cuối cùng. Ơn 2 1. Ơn quê người mà cha nhớ quê tôi. Ngân dài ra nha. Đó, vừa rồi thì chúng ta cùng với nhau tập luyện xong khổ đầu tiên là cái khổ ngâm, ngâm thơ ấy, hò ấy. Đây là cái khổ mình đánh giá là khó nhất nha. Có nhiều cái nốt nhỏ trong đó thì các bạn cố gắng tập chi tiết. Rồi, tiếp theo thì chúng ta sẽ cùng đi vào cái khổ khổ hát đầu tiên. Mình sẽ hát mẫu. Quê tôi nhớ thuồng nào, tháng ngày đời réo reo, con chim kêu chiều chiều, nghe vời vời hắt hiu. Nha, các bạn đi cùng này. Quê tôi, luyến chữ quê nào. Quê tôi nhớ thuồng nào, chữ quê luyến lên, thuở luyến lên. Quê tôi, chữ quê nhấn vào, chữ tôi thì chúng ta giảm âm lượng. Quê tôi nhớ thuở nhớ nhớ. Đấy thật nhanh. Quê tôi nhớ nhớ thuở nào, tháng ngày đời réo reo. Tháng ngày, ngày thì đổ xuống và chúng ta có chữ y. Tháng ngày đời réo reo. Réo, chúng ta luyến lên. Tháng ngày đời réo reo, réo réo reo réo, luyến lên này. Neo neo, chúng ta đóng hơi tròn cái môi tí, không cần to quá, nhỏ lại một chút nha. Mình làm lại. Quê tôi nhớ thuở nào, tháng ngày đời réo reo. Rồi tiếp nào. Con chim, chim thì chúng ta mở môi ra hơi ngang một chút, không phải là cười mà mình mở môi ra nha. Con chim kêu chiều chiều, chiều chiều. Con chim rung cũng được. Con chim kêu chiều chiều, nghe vời vời. Con luyến lên này. Con chim kêu chiều, luyến này. Chiều chiều. Con chim kêu chiều chiều. Cái chiều đầu tiên là chúng ta chiều chiều nhá. Nó hơi lấy như vậy. Chiều thứ hai thì chúng ta hát thẳng rồi. Con chim kêu chiều chiều. Đó. Mình vẫn nhắc lại là những cái chi tiết này thì mình sẽ đi chậm như vậy, và gần như là bài hát nó sẽ bị vụn một chút. Nhưng các bạn phải đi thật nhỏ những cái câu như vậy, từng từ một, từng vần một như vậy thì chúng ta mới có thể hát hay được ca khúc này nhá. Con chim kêu chiều chiều, nghe vời vời hắt hiu. Ta có thể lấy hơi sau chữ chiều. Con chim kêu chiều chiều, nghe vời vời hắt hiu. Chúng ta là hiu, có nghĩa là nói chữ hi y, hi nhiều, sau đó chúng ta đóng là chữ u và giảm âm lượng và rung nha.
mình làm lại câu này, hai câu đầu tiên luôn này. Quê, quê tôi nhớ thuở nào, tháng ngày đời réo neo, con chim kêu chiều chiều, nghe vời vời hân hiu. Đó, đi tiếp nha. Hai câu này. Câu hò sâu lắng dù đời tình nghĩa nặng, ơi hò ơi ơi hò. Rồi, câu hò này. Câu hò, chúng ta phải lấy được cái làn hơi và giữ lại ngay ở điểm này, tại vì sau cái chữ lắng là có chữ ớ là nó cao các bạn nha. Câu luyến lên, câu hò chữ hò thẳng, sâu sâu chúng ta luyến lên. À, chúng ta hát kiểu chữ sờ này hơi nặng một chút được, giống miền Trung ấy. Nào, câu hò sâu, chữ lắng nhá, lắng thì có chữ ớ đằng sau nha. Câu hò sâu lắng, ớ thì chúng ta mở ngang ra cười lên một chút được nha. Mình làm lại cả cái chữ sâu lắng ớ thì các bạn có thể dùng nha. Câu hò sâu lắng dù đời. Rồi, chữ ớ xong rồi nhá, thì chữ ru này, ru luyến lên, ru, nó giống hình ngọn núi ấy, ru, nó đổ xuống, lên, luyến lên, xong lại đổ xuống luôn. Câu hò sâu lắng, ru đời, cái chữ, cuối chữ y của chữ đời ấy, mình sẽ hơi đổ xuống này. Ru đời, tình nghĩa nặng, nha. Ru đời tình nghĩa nặng, nghĩa rất nhanh, nghĩa nặng nó đổi xuống một tiếng Anh nữa, nặng nha. Nào, ru đời tình nghĩa nặng. À, có một cái tương phản trong âm lượng ở chỗ này đó là gì? Câu hò sâu lắng là chúng ta sẽ hát mạnh hát to, nhưng mà ru đời tình nghĩa nặng là chúng ta phải kìm lại cái âm lượng đó. Để chúng ta có thể thấy được cái sự tương phản âm lượng thì câu hát nó sẽ hay ngay nha. Nào, mình làm lại câu này các bạn đi cùng nhá. Câu hò 2 1. Câu hò sâu lắng dù đời tình nghĩa nặng, ơi hò ơi ơi hò, ơi hò ơi ơi hò ơi. Mình rung luôn. Ơi hò ơi ơi hò. Ơi hò ơi cũng to và nhấn một chút, nhưng mà cái ơi hò sau thì lại đổ xuống nha các bạn nha. Và ngân rung. Ơi hò ơi ơi hò. Rồi, xong khổ đầu tiên rồi các bạn nha, chúng ta sẽ đi khổ thứ hai. Ơi hò ơi ơi hò. Tiếp nào. Thương sao khi hạ về Nam. Có chỗ thì là lam lửa hay là mình hát là nắng lửa nhá. À, nếu mà nó sai thì các bạn có thể tự sửa cái chữ này cho đúng nhất. Cái bản mình đang là nắng lửa. Thương sao, luyến này. Thương sao khi hạ về nắng lửa đổ khô cây, riêng ai đêm càng dài, mưa dầm ngọn héo mây. Rồi, chi tiết là các bạn nha. Thương sao, thương luyến lên. Thương sao khi hạ về, hạ về nha. Thương sao luyến lên khi hạ về, hạ có một cái nốt phía sau đó, hạ về. Thương sao khi hạ về, nắng lửa nắng đóng chữ ngờ, nắng lửa đổ khô cây, nắng lửa đổ khô cây. Khô luyến lên cây, đóng với chữ y và ngân rung giảm âm lượng nha. Mình làm lại các bạn này, các bạn làm cùng nhé. Thương sao khi hạ về nắng lửa đổ khô cây. Đi luôn này. Riêng riêng luyến lên và chúng ta mở ngang miệng ra. Riêng hai hai, riêng hai đêm càng dài. Chỗ này mình khẳng định. Riêng hai đêm càng dài, riêng luyến lên, riêng hai rung thật nhanh. Riêng hai đêm càng, riêng hai đêm càng dài, dài luyến lên, càng là hơi lấy một tí nha.
riêng ai đêm càng dài. Thì nghe nó có cái tình cảm nó sâu sắc hơn, có điểm nhấn hơn các bạn nhé. Nào, riêng ai đêm càng dài, mưa dầm ngon, mưa dầm, đóng lại luôn, mưa dầm ngon, đóng chữ M và chữ N, mưa dầm ngon héo, heo lưới lên, héo mây, héo lưới lên, heo và mây đều luyến nhưng mà chúng ta sẽ đóng là héo mây nha. Mình làm lại, mưa dầm ngon héo mây nha. Mình làm lại hai câu các bạn đi cùng này. Thương, hai một, thương sao khi hạ về nắng lửa đổ khô cây, riêng ai đêm càng dài, mưa dầm ngọn héo mây. Đi luôn. Từng luống đất cây, từng ước nguyện, người ươm đất niềm yêu đời, bữa cơm vui đất nuôi người. Nha. Rồi, hai cái câu tiếp theo này. Từng luống là nó lên nốt cao luôn thì các bạn, luống là luống, là chúng ta sẽ nói chữ uo, sau đó chúng ta sẽ đóng chữ ngờ. Thì chữ ngờ đấy rất là cao nên các bạn cần phải giữ chắc làn hơi nhá. Này, luống thì chúng ta mở ngang một chút nha, bên nào này. Từng luống. Đó, từng luống. Nào, mạnh này. Từng luống đất cây. Luống mạnh. À, từng luống đưa lên mạnh nhưng mà đất cây chúng ta khép khép lại và ép lại cái âm lượng nha. Từng, từng chúng ta nhấn, từng luống. Nào, làm lại nào. Từng luống đất cây, cái cây mở ngang. Từng luống đất cây, từng ước nguyện, ước, ước này, ước nguyện, ước nguyện, đấy, ước nguyện. Có nghĩa đọc cái từ ước đấy, nó có hai cái, ba âm, ước, là chúng ta đóng lên và chúng ta đổ xuống chữ nguyện. Ước nguyện nha. Từng ước, ước nguyện. Nguyện thì chúng ta đóng chữ N, nguyện. Đây, mình làm cả câu này. Từng luống đất cây, từng ước nguyện, người ướm đất, người ướm, người ướm, luyến lên, người ướm đất, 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 đóng chữ T lên, đất, người ướm đất, niềm yêu đời, niềm yêu, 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 đấy, có hai chữ, yêu, nha, người ướm đất, niềm yêu đời, bữa cơm vui, lấy hơi nhá, yêu đời chúng ta lấy hơi, người ướm đất, niềm yêu đời, bữa cơm vui, bữa cơm, bữa cơm, luyến chữ cơm lên, bữa cơm vui, về chữ y và rung lên, bữa cơm vui đất nuôi người, bữa cơm vui đất nuôi, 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 nuôi người, bốn từ luôn, nuôi y người nha. Bữa cơm vui, bữa cơm vui đất nuôi người. Đó, cái chữ vui này nó có một cái là chúng ta cần phải chú ý này, nó hơi khó một chút, đó là trong một từ chúng ta phải giải quyết âm lượng to nhỏ nha. Mình làm lại này. Người ướm đất niềm yêu đời, bữa cơm vui, vui to nhỏ luôn nha. Bữa cơm vui đất nuôi người. Đó thì câu sẽ hay. Nào, các bạn đi cùng mình từ luống nhá. Chỗ này cao luôn, mạnh luôn này. Nào, 2, 1. Từng luống đất cây, từng ước nguyện, người ướm đất niềm yêu đời, bữa cơm vui đất nuôi người. Rồi, chúng ta đã tập xong hai khổ đầu tiên. Chúng ta đến phần điệp khúc nhá. Ở đây thì chuyển từ giọng gì? À, pha thăng thứ chuyển sang pha thăng trưởng. Nghe nó tươi sáng hơn một chút nha các bạn nhé. À, và có một điều là mình sẽ làm thêm cái bảng có chữ này. Và sau đó mình sẽ gạch các cái đoạn nào cần lấy hơi. Cần lấy hơi thì các bạn có thể dựa vào đó, luyến lên, luyến xuống thì mình sẽ đánh dấu trong đó. Thì các bạn có thể nhìn nó kỹ hơn và có thể dễ dàng tập luyện hơn nhé. Nào. Người ướm đất niềm yêu đời, bữa cơm vui đất nuôi người.
nha các bạn đi chi tiết này. Màu màu lung linh, lung lưới lên. Màu lung linh, màu lung. Lấy luôn. Màu lung linh, linh mở ngang. Linh bên phá, phá, phá. Nha, phá. Phá mở ngang ra. Và nhớ là cái điểm tì hơi chúng ta nén lại nhá. Màu lung linh, linh hơi lấy đi. Linh linh, làm lại này. Màu lung linh bên phá tam tam sang, tam tam sang nha các bạn nha. Tam tam sang. Màu lung linh bên phá, bên phá. Màu lung linh bên phá tam sang, ngang cô lái buông câu hò. Nặng thẳng thôi, nặng nhưng mà chúng ta rung luôn. Nặng đó ngang, ngang chúng ta luyến lên. Nặng đó ngang cô lái buông, cô lái luyến lên. Cô lái buông, cô lái buông câu, cô lái buông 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 câu hò, câu hò, câu câu rất nhanh. Cô lại buông câu hò, cô lại buông buông câu hò nha các bạn nha. Làm lại này. Nặng đó ngang, làm lại nhá. 2 1. Nặng đó ngang cô lại buông câu hò. Rồi. Ngọt vui hay bên nhau như nhành cau đìa trầu. Trầu chúng ta hơi cong lưỡi một chút. Ngọt vui nhưng phải ngọt bùi là nó sẽ thành dấu ở dưới thấp đấy. Nhiều bạn hát là cái chữ bùi là xuống dưới thấp là sai cao độ. Ngọt vui và chữ y. Ngọt vui hay bên nhau, hãy bên nhau luyến lên y hệt nhau luôn. Ngọt vui hay bên nhau như nhành cau, như nhành cau, cau, cau luyến lên vào chữ u. Như nhành, nhành chúng ta nhấn xuống giống như chữ nhành, nhành chứ không phải là chữ nhánh đâu nhá. Ngọt vui hay bên nhau như nhành cau. Nhành thì đổ xuống, cau thì luyến lên. Như nhành cau đìa, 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 nhá, đìa trâu. Trâu, trâu, trâu nha. Nào các bạn làm lại nè. Ngọt vui rung lên. Ngọt vui hay bên nhau như nhành cau đìa trâu. Nào, mặn mà nghĩa phu thế, chớ phù câu thế. Mặn mà luyến lên. Mặn mà nghĩa phu thế, phu luyến lên. Mặn mà nghĩa phu thế, phu thế rung lên. Mặn mà mở ngang ra. Mặn mà nghĩa phu thế, lấy hơi. Chớ phù câu thế, chớ luyến lên. Chớ phù, phụ đổ xuống. Chớ phù câu, câu, câu thế. Chớ phù câu, câu thế. Thế thì ngân dài mà chúng ta rung, rung và giảm lượng nha các bạn nha. Nào chúng ta đi từ ngọt bùi nào. Ngọt bùi 2 1. Ngọt bùi hai bên nhau như nhành câu đìa trâu. Mặn mà nghĩa phu thế, chớ phù câu thế. Rồi, chúng ta xong điệp khúc rồi. Chúng ta lại đi tới hai khổ tiếp theo. Hai cái khổ này thì thực ra là giống hai khổ đầu tiên thôi. Hai khổ đầu tiên khi vào bài hát ấy.
các bạn chú ý các cái chi tiết nhỏ nhá, chi tiết nhỏ mình nhắc đi nhắc lại nhiều lần ấy. Cái hai khổ này thì chúng ta lại quay trở lại giọng pha thăng thứ. Chớ phụ câu thề, ai đi không hẹn về, sao đầm tình ai quê. Bên đi những nguyện thề, có chạy lòng bến tê. Nào, làm lại này. Ai đi luyến lên, ai đi không hẹn về, hẹn hẹn luyến lên nha, và đóng chữ N. Ai đi không hẹn về, sao đầm tình hai quê, sao đầm tình hai quê nha. Các bạn đi lại này. Ai đi không hẹn về, sao đầm tình hai quê bên đi rung lên, bên đi những nguyện thề, nguyện này, bên đi những nguyện nguyện thề, thề thì luyến lên, bên đi những nguyện thề. Các bạn đi cùng mình nhá, chỗ này khó đấy. Bên đi những nguyện thề, có chạy thế chứ, có chúng ta luyện này, có đậm chất miền Trung ấy. Có chạy lòng bến, có chạy lòng lòng bến, bên nó luyến lên, tê cũng luyến lên. Có chạy lòng bến tê mở ngang nha. Bến đi những nguyện thề, có chạy lòng bến tê. Quê người mưa nắng, có con tình sâu nặng. À, chứ sâu thì nó hay hơn. Quê người mưa nắng, có con tình sâu nặng nha. Cái câu này thì giống cái chữ ớ ở câu hò sâu lắng ở bên trên ấy, khổ một ấy. Quê người, quê luyến lên, quê người là đổ về chữ y và dung. Quê người mưa luyến lên, nắng thì có chữ ớ nha. Quê người mưa nắng, ớ mà ngang ra dễ hơn, nắng ớ ở cái nốt đó luôn. Quê người mưa nắng, có con nha. Yeah. Có con, ép lại, có con, có vậy là lên rồi xuống luôn chữ o. Có con tình, có con tình sâu nặng, có con tình sâu nặng. Đấy, còn một cái nốt cuối cùng đấy. Có con tình sâu nặng. Rồi, mình đi tiếp này. Hãy nhạt phai trong lòng. Hãy nhạt phai trong lòng. Rồi, hãy nhạt phai đổ lên, luyến lên. Phai trong luyến xuống, lòng luyến xuống. Hãy nhạt phai trong lòng. Rồi, mình làm lại cả khổ này luôn nha, các bạn đi cùng này. Ai đi không hẹn về, sao đầm tình ai quê. Bên đi những nguyện thề, có chạy lòng bến tê. Quê người mưa nắng, có con tình sâu nặng. Hãy nhạt phai trong lòng. Rồi, và chúng ta sẽ cùng đến với khổ cuối cùng nhá. Cũng giống như khổ trên thôi. Bên đây chân trời rộng, sức trẻ dài đôi chân. Bên đây bao cảnh đời, cảm nhận lòng bao dung nha. Bên đây chi tiết nào. Bên đây chân trời rộng, chúng ta có thể nhấn bằng chữ chờ, chữ r nha, hơi nặng một chút. Bên đây chân trời rộng, sức trẻ dài đôi chân. Bên đây, bên luyến lên nè. Bên đây chân trời, trời luyến lên nè. Trời rộng, sức trẻ dài đôi chân nha. Bên đây chân trời rộng,
rất trẻ dài đôi chân. Ngân chữ chân và N ở cuối đóng lên mũi các bạn nha. Bên đây luyến, luyến luôn này. Bên đây dùng chữ đây. Bên đây bao cảnh đời. Bên đây bao cảnh đời. Bên đây bao cảnh đời. Bên đây à, luyến chữ bên. Bên đây bao cảnh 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 đời đời. Luyến lên. Cảm nhận, cảm nhận, cảm nhận, cảm nhận lòng bao dung. Dung luyến lên. Cảm nhận lòng bao, bao luyến luôn. Bao dung. Nha, mình làm lại cả hai câu, bạn đi cùng nè. Bên đây, 2, 1. Bên đây chân trời rộng, sức trẻ dài đôi chân. Bên đây bao cảnh đời, cảm nhận lòng bao dung. Tiếp tục nào. Mơ nắng quê người vẫn sâu nặng. Mưa nắng ở quê người. Mưa nắng ấy, mưa nắng ở. Mưa nắng ở quê người. Chị ở cao một chút nữa. Mưa nắng ở quê người vẫn sâu nặng. Nha. Vẫn sâu nặng, nặng, nặng. Nha. Mình làm lại cả câu nào. Mưa nắng ở quê người vẫn sâu nặng. Rồi. Niềm, niềm tin yêu trong cõi đời tựa sao mai nơi chân trời. Niềm tin yêu, yêu lớn lên. Niềm tin yêu trong cõi, cõi đời. Ba nốt luyến. Niềm tin yêu trong cõi đời tựa, tựa sao mai. Tựa sao mai, mai. Đổi xuống. Tựa sao mai nơi chân, chân trời. Bốn từ. Chân, à, chân trời nha. Niềm tin yêu trong cõi đời tựa sao mai nơi chân trời. Rồi, nào mình đi cùng nhau từ mưa nắng nha, hai câu luôn. Mưa nắng ở quê người vẫn sâu nặng. Niềm tin yêu trong cõi đời tựa sao mai nơi chân trời. Rồi, mà vừa rồi chúng ta đã cùng với nhau tập luyện xong ca khúc Hai Quê. Đây là một ca khúc rất hay nhưng cũng khá là khó để các bạn có thể tập chi tiết với mình. Như trong video vừa rồi chúng ta đã cùng tập luyện. Cần nhiều thời gian, mỗi ngày một chút, mỗi ngày một chút, để chúng ta có thể luyến được hay hơn, chính xác hơn, đầy đủ hơn. Và rất cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi cả video này của mình. Và trước khi video kết thúc thì các bạn đừng quên cho mình xin những lượt đăng ký, những lượt chia sẻ và hãy comment những ca khúc các bạn yêu thích ở phía dưới. Chúng ta sẽ cùng tập luyện với nhau nhiều hơn trong các video tiếp theo. Một lần nữa xin cảm ơn các bạn và xin chào.